phải, nếu mà có mặt bảo vệ thì mình phải gắn tay luôn. Sạc nó rất là dễ, còn không có mặt bảo vệ á thôi nó qua cái mặt này mà chưa chắc cái mặt này nó có bảo vệ hay không mình không biết. Mình đã dán qua về đây, bây giờ mình chỉnh cái này lại, mình đọc vô. Đây là kênh YouTube của mình, là kênh thứ hai của mình nha mọi người. Lên bài bấm cái like đây nè, xuống cái chế độ ánh sáng của cái màn hình nè. Đó. Oh my god. Dừng lại nha, nó lại lên một chụp. Ok. Mình chào tất cả mọi người và các anh em nha. Hôm nay mình có một cái loa nghe nhạc Bluetooth của một người em nhờ mình coi độ pin hay sao, cái pin sạc nó xài xíu là nó hết mọi người. Đây nói chung là cái này là người ta cho em mình, thì cái này nhìn như giá rẻ mọi người. Để mở cho mọi người xem. Power on. Bluetooth mode. Nó xanh xanh đỏ đỏ nha mọi người, nhưng mà nó xài xíu là hết pin nè. Thì cái này nó dùng cái tay cắm tay C và có một cái thẻ nhớ bỏ vô xài, vậy thế thôi, đơn giản. Thì bây giờ mình sẽ mở ra Power off. Mình coi cái cấu trúc nó trông như thế nào, là mình đổi thêm pin nha mọi người. Và đây mình sẽ đổi thêm những viên pin này. Vậy nó mới vừa nè mọi người. Thì mình đo cái này rồi, ok. Đó. Đây đã ra đây. Thì ở trong nó đơn giản mọi người. Đây là mình xem nè. Úi giời ơi, tưởng nó gì rất là đơn giản. Thì ở đây nó có một cái loa thôi và một cái mạch và một viên pin, thế thôi. Đó. Bây giờ là không biết sao, để mình mở ra mình coi như thế nào. Ồ, cái này nó dở quá mọi người, không dám ấy mạnh nữa, ấy mạnh nó tuột ra, ối trời ơi luôn. Rồi mở ra coi như thế nào. Đây có cái đèn ta. Tháo ra. Có gì nữa không? Rồi ra. Úi giời ơi, nó chỉ như đây mọi người. Cái mạch này nó dùng cái mạch đơn giản nha mọi người. Đây vô mấy nút bấm. Đây mình cho mọi người xem nữa. Ở đây có mấy cái đèn, thế thôi. Thì giờ mình tìm cách mình tháo cái này ra mọi người, viên pin này ra nha. Mình đổ cứng thế, cứng dễ sợ mọi người. Ồ, 4V nhưng mà nó chỉ có xài chút xíu thì pin lâu ngày nè. Thì giờ cái pin này thấy nó đâu bị phù đâu, nhưng mà nó vẫn hết. Thì ở đây mình sẽ nối thêm cái viên pin này nữa, thì nó cũng tương đương đồng nhau. Thì mình nghĩ hai cái này nó vô nó sẽ ok la hơn, nó sẽ tốt hơn. Thì cái này nó không có mạch nha mọi người. Thì cái này nó có mạch bảo vệ. Thì mình sẽ nối vô như thế nào ta? Nếu cái này có mạch đây mình sẽ nối thẳng ở đây, còn cái này nó không có mạch đó thì mình sẽ nối nó đằng sau chung như cái pin này nè mọi người. Nối vô hai cái dây đồng này nè. Đó. Là nó qua cái đường ra của cái mạch bảo vệ á, nó sẽ tốt hơn. Hai là xài pin này, biết nó vừa không ta? To quá.
Này to quá không được à, chỉ có cái này thôi nha mọi người. Rồi mình sẽ tiến hành làm. Giờ mình đã lấy viên pin là mình chỉnh lại, sạc lại nha mọi người. Mình sạc qua cái mặt này nè cho nó thành 4V đều như kia nha. 4,05 đó, mặt này nó nghiêng 4,02 thì là ok. Thì như nãy mình nói á, cái mạch này á nó không có mạch bảo vệ nên mình phải, nếu mà có mạch bảo vệ thì mình phải gắn đây luôn. Mình nói đi đây luôn, mình sạc rất là dễ. Còn không có mạch bảo vệ á thì nếu mà mình sạc qua cái mạch này á thì rất đơn giản, nó có IC nọ, khi mà đèn nó đầy nó sẽ tắt. Còn mình không có đây, khi mình cắm sạc ở ngoài vô á, nó chỉ qua cái này thôi, nó qua cái mạch này mà chưa chắc cái mạch này nó có bảo vệ hay không mình không biết, nhưng mà cái này nó có mạch bảo vệ nè. Thì mình sẽ hàn ở đây, mình sẽ hàn vô hai cái chân của pin nè mọi người. Đó, hai cái chân của pin nè, đo coi cái nào âm dương để mình biết. Rồi bên đây là dương, bên đây là âm, còn cái này ngược lại mọi người, dây đen là dương, dây vàng là âm. Rồi mình sẽ hàn vô, cắt ngắn bớt dây này kín nha mọi người. Ok, vậy là mình đã hàn hai viên pin vô với nhau nha mọi người. Mình kiếm băng keo mình quấn lại, mình đã dán đỡ nha mọi người. Mình sẽ gắn vô cái mặt của nó. Những viên này thì mình cho nó nằm đây, cho xuống nó vừa không ta. Mình sẽ tháo này ra, mình dán keo hai mặt vô lại mọi người. Rồi, mình đã dán qua về đây, bây giờ mình chỉnh cái này lại, mình ập vô mọi người, cho nó vừa không nha. Hy vọng là nó vừa. Ok, vậy là mình đã gắn được thành công nha mọi người. Là mình đổi pin, thêm pin nó thành công. Và đây mình cho mọi người xem nha. Power on, Bluetooth mode. Đó. Bây giờ nó lên nguồn như ban đầu, đèn sẽ chớp xanh xanh đỏ đỏ. Đây mình sẽ chỉnh Bluetooth cho mọi người xem. Cái này nha. Connected. Rồi, đây là T2024 thì là nó ở đây. Mình sẽ cho mọi người xem một kênh YouTube của mình nha mọi người. Đây là kênh YouTube của mình, là kênh thứ hai của mình nha mọi người. Đây, có nó to hay không rõ nha. Thì ở đây á, bấm tắt, bấm tắt lên. Ở đây nó có lên xuống mà xuống là BKM là bấm cái menu nha mọi người. Bấm cái nữa xuống standby, bấm cái line đây nè, xuống các chế độ ánh sáng của cái màn hình nè. Đó. Oh my god. Đó, dừng lại nha. Nó lại lên một chụp. Ok. 56,9 mAh mọi người không? Là cái pin này là xong rồi. Mình xin chào tất cả mọi người nhé. Wow. FM mode. Cái này có FM luôn nha mọi người. Vậy là cái này có chức năng FM luôn, là nghe đi làm nghe đỡ buồn nha mọi người. Rồi ok. Bây giờ mình bấm tắt. Power off. Thì qua đó mình đã cho mọi người thấy mình đổ thêm pin của cái loa Bluetooth nha mọi người, mà Kim luôn có cái thẻ nhớ để mà mình nghe nhạc nào, và có bấm FM
cho người em của mình để tăng cái thời gian sử dụng pin, sử dụng của cái máy này lên nha mọi người. Cái pin nó cũng chai rồi thì nghe thêm một thời gian nữa. Nhất là cái quan trọng là cái cách mà xử lý pin á, ví dụ như của mình mà không có mặt bảo vệ pin á thì mình phải làm những cách đó nha mọi người. Còn làm cách trên thì nó sẽ rất nguy hiểm, sẽ dễ bị cháy pin nha, hư pin nha. Mình xin dừng video tại đây. Mọi người xem video thấy hay hãy ủng hộ một like, một chia sẻ, một ký kênh để mình có nhiều động lực làm nhiều video hơn cho mọi người xem nha. Thân ái chào tạm biệt mọi người, bye bye.